cái quán chuyên bán dê ở Tuy Hòa. Rồi, cảm ơn nhiều. Quán này chuyên bán là lẩu dê và các món chế biến từ dê. Do hồi nãy lúc mà trên đường đi mình Phú Rô về á, thì mình thấy có rất là nhiều mấy cái con dê núi, nên chợt nảy ra ý định là sẽ đi ăn dê ở thành phố Tuy Hòa. Nghe có vẻ hơi bị mang rợ ha. Giờ thì mình vừa mới gọi món ra xong và mình đang chờ những cái món ăn của mình mang ra. Mình có kêu một phần dê hấp gừng cuốn lá mơ, một phần dê tái chanh và cộng với 2 xiên thịt dê nướng lụi nữa, cộng với lại đây là một chai sữa dê đây. Chai sữa dê này thì nó không có đường, thì bạn nào mà uống đường thì họ có cho một cái phần đường ở đây, mình pha vào trong đây cho vừa uống, chứ đây là hoàn toàn lạc á. Đầu tiên là sẽ uống thử nếu mà không có bỏ đường nó sẽ ra sao. Cái vị y chang cái vị sữa dê hồi xưa ở nhà mình. Hồi xưa nhà mình cũng có, lúc mà mình còn nhỏ đó thì cũng có nuôi dê, và cứ mỗi sáng nào cũng sẽ ra bắt sữa dê vào, xong rồi hấp cách thủy rồi uống vậy thôi, bỏ thêm miếng đường uống đi học. Thành ra cái vị này rất là quen thuộc, và bạn nào mà không quen uống thì sẽ thấy hơi khó uống vì nó có cái mùi dê á. Nhưng mà đã quen rồi thì uống vào thấy nó rất là bình thường. Ôi, cái tới 2 chiếc xe tải vừa mới chạy qua. Mình sẽ không bỏ đường vào đâu vì mình nghĩ uống như vậy cũng được rồi. Ở đây mọi người có thể thấy là họ mang ra tới 4 loại nước chấm. Cái này là 2 loại nước chấm lúc nào cũng sẽ có trên bàn, là cái này là mắm ruốc, còn bên đây là chao. Họ đã pha và chế biến theo cái công thức của quán rồi. Ở đây là cái nước chấm lá é. Lá é là lá quế sả, nó sẽ thơm thơm mùi quế và mùi sả. Mà bình thường mình hay ăn gà nấu lá é trên Đà Lạt á. Đây là họ xay nhuyễn ra họ làm thành cái nước chấm. Còn bên đây là nước chấm bơ. 2 cái nước chấm lá é và cái bơ này thì để dùng chấm cho cái phần xiên thịt nướng lụi. Còn 2 cái này là dùng để chấm dê, dê hấp hay là dê gỏi, hay là làm bất cứ dê nào cũng được. Bây giờ thì toàn bộ cái phần ăn của mình đã được dọn ra rồi. Mình sẽ ăn cái món nào chua chua ngọt trước. Mình sẽ ăn cái phần dê tái chanh trước đi, tại vì nó chua chua ngọt ngọt, ăn vào nó sẽ kích thích vị giác, giúp mình ăn những cái món sau ngon hơn. Một dĩa này thì cũng không nhiều thịt dê lắm đâu, khá là nhiều rau giá. Và thịt dê thì sẽ được trộn lẫn ở đây. Đây là phần dê đã được làm tái. Rau giá ở phía trên có một xíu rau thơm. Đấy, nhiều giá quá ha. Quá nhiều giá. Lấy một phần thịt dê này, rau giá kẹp với rau thơm và ớt. Thịt dê không hề bị hôi, khá là mềm, chua chua ngọt ngọt, rất là dễ ăn, cộng với cái mùi thơm của cái rau quế nữa. Món này khá là dễ ăn, nó gần giống như bò tái chanh vậy đó. Nhưng mà thịt bò thì mình lại nghe cái mùi bò, còn cái phần dê này họ đã xử lý và không còn nghe cái mùi dê nữa. Cho nên bạn nào mà ghét cái mùi hôi của thịt dê thì có thể ăn ở đây. Mình thấy nó khá là dễ ăn, chua chua ngọt ngọt. Nhưng mà bị nhiều cái phần rau giáo á, phải chia nhiều cái thịt dê hơn thì nó sẽ ngon hơn. Món tiếp theo mình ăn chắc là sẽ là cái xiên nướng này đi. Đây là xiên nướng lụi. Một xiên như vậy cũng khá là lớn, là 20.000. Các bạn có thể thấy ở trên là có rất là nhiều hạt mè nè, mè, sả, và họ đã ướp trong đây và nướng chín rồi. Khi mình ăn mình chỉ cần chấm vào trong đây thôi. Mình thì thích ăn cái muối lá é hơn là ăn cái bơ này, nên mình sẽ chấm vào trong cái muối lá é. Đấy, phần muối lá é rất là nhiều lá é được xay nhuyễn ở trong đây, nhìn rất là hấp dẫn nha. Cái xiên nướng lụi này nó sẽ nghiêng về vị mặn nhiều hơn, khá là đậm đà và thơm cái mùi sả. Muối lá é thì kiểu chua chua, thơm thơm mùi lá quế sả. Lá é gọi là lá quế sả nữa, vì nó có một phần thơm mùi lá quế, một phần thơm mùi lá sả. Mình có thể ăn cùng với một xíu rau thơm, tại vì cái xiên nướng này vẫn còn hơi cái mùi của dê. Ăn chung với rau thơm nó sẽ át mùi đi. Ăn món này lại nhớ những cái món ở trên Tây Nguyên á. Lúc mà xem muối cồng chiên á, mình có hay ăn những cái món thịt heo rừng của người đồng bào, họ cũng hay nướng kiểu ướp với sả như vậy. Một xiên như vậy chỉ có 20.000 thôi, giá khá là hợp lý.
mình vẫn rất là ghim cái dĩa dê bóp chua, dê bóp gỏi, tại vì nó quá là nhiều cái phần rau giá trong đó. Cái dĩa thứ ba mà mình kêu ở đây là dê hấp xả cuốn với lá mơ. Thì các bạn có thể thấy ở trên đây nè, cũng lại rất là nhiều cái phần rau thơm và hành tây họ bỏ lên trên. Điều đặc biệt ở đây á là các bạn thấy là thịt rất là nhiều nha, và ở chính giữa phía dưới cái phần rau nè vẫn là rất nhiều thịt đó. Ở trong đây lại rất là nhiều sả nè, tại vì hấp xả mà. Ở dưới đây thì họ có để một xíu rau xà lách đó, đơn giản vậy thôi. Và khi ăn thì mình có thể cuộn với lá mơ. Ở đây có lá mơ, rau cải, rau thơm, đây là rau ngò ôm, một xíu chuối bồng và giá. Mình sẽ ăn với lá mơ. Lá mơ hay còn gọi là lá này không tiện nói ra cho lắm, thì các bạn có thể lên trên mạng tìm ra. Mình sẽ lấy một xíu lá mơ nè, bỏ với lại cái chuối chát nè, và một xíu rau thơm. Đây có ngò ôm. Bỏ cái phần dê hấp xả lên trên. Dê hấp xả nó có cả gân này, nhìn rất là hấp dẫn nha, vẫn còn hơi ấm ấm. Mình sẽ lấy một, đấy, cuốn lại. Mình sẽ chấm với lại nước sốt mắm ruốc, tại vì ở đây là cuốn lá mơ. Lá mơ thì nó rất là hợp với lại mùi mắm tôm và mắm ruốc. Ít thôi, tại vì nó sẽ hơi mặn nha. Cái mùi mắm ruốc rất là thơm. Bạn nào mà quen ăn mắm ruốc rồi thì sẽ thấy nó thơm, nhưng mà nếu không quen thì sẽ thấy nó sẽ rất là nồng á. Còn với là cái mùi thơm đặc biệt của lá mơ nữa. Thông thường á thì mình thích là ăn cái phần dê hấp xả này ăn riêng với chao hơn là sẽ cuốn vào trong cái lá cải hoặc là lá mơ, kẹp với một ít rau thôi, xong rồi chấm chao. Ăn riêng như vậy mình lại thấy nó ngon hơn, và nó làm nổi trội cái mùi của cái phần thịt dê hơn. Tại vì thịt dê ở đây họ cũng đã xử lý rồi, nó không phải quá hôi đâu, cho nên cũng không cần phải cuốn với những cái loại lá kia. Sau khi ăn xong dê thì mình có thể uống một phần sữa dê. Thực ra cái sữa dê này nếu bạn nào mà không chịu được mùi của dê thì mình khuyên là các bạn không nên, tại vì nó sẽ có cái mùi dê đặc trưng. Giờ thì chắc là mình sẽ ăn tiếp cái bữa ăn của mình đây. Bạn nào mà có đến Phú Yên, Tuy Hòa thì có thể ghé đây để mà ăn thịt dê. Đây là một trong những cái quán mà được rất là nhiều người địa phương họ lựa chọn ở dịp cuối tuần, cộng với lại có rất là nhiều món ăn chế biến về dê ở đây nữa. Và dê ở đây đặc biệt là dê núi, cho nên thịt nó sẽ chắc và nó sẽ có cái mùi vị đặc biệt hơn so với những loại dê mà họ nuôi ở đồng bằng. Nhưng mà bị một cái là cái quán nó nằm gần cái mặt tiền đường quá, cho nên xe cộ chạy qua chạy lại khá là ồn. Vậy nha, mình sẽ ăn tiếp đây. Vừa mới ăn uống no say xong, bây giờ mình sẽ đi lên núi Nhạn chơi. Tại vì mình ăn ngay cái giờ xế xế cho nên cũng khá là ít khách. Để các bạn thể thấy là cái quán sát bên mặt đường luôn, cho nên rất là ồn. Mình vừa mới gửi xe ở phía sau lưng này và mình đang đi bộ lên phía trước mặt mình là Tháp Nhạn rồi. Đây, mọi người có thể thấy Tháp Nhạn phía trước hôm nay được một xíu, buổi chiều nay được trời nắng một xíu nên Tháp Nhạn lên hình khá là đẹp ha. Ngôi Tháp Nhạn này được người Chăm xây dựng vào khoảng thế kỷ thứ 12, cũng khá là lâu đời rồi. Điều đặc biệt của Tháp Nhạn các bạn thể thấy là họ xây bằng gạch nung, nhưng mà giữa những cái mép gạch này nó rất là khít luôn á. Để mình đi lại gần cho mọi người xem kỹ hơn. Giữa những cái lớp gạch này rất là khít,
và hầu như mình sẽ không nhìn thấy được cái vật liệu kết dính là gì. Bình thường mình xây gạch của người Việt Nam mình hay dùng xi măng đúng không? Còn ở đây là họ dùng một cái loại keo đặc biệt mà vẫn chưa tìm được chính xác. Hồi xưa mình nghe nói là keo rái, keo gì đấy, nhưng mà vẫn chưa có cái bằng chứng khoa học nào chính xác. Ở những ngôi tháp Chăm-ba là đa phần cái hướng sẽ đều là hướng ra biển Đông, hướng về phía đông. Tại vì người Chăm hồi xưa họ quan niệm là hướng đông là hướng của thần linh, hướng của mặt trời mọc, hướng của những cái điều tốt, những cái điều sinh sôi nảy nở. Núi Nhạn là hồi xưa ở đây người dân bảo là có rất là nhiều chim nhạn bay về đây vào mùa xuân. Thành ra là dần dần theo thời gian thì người dân họ gọi nơi đây là núi Nhạn luôn. Ở phía trên núi Nhạn thì các bạn có thể nhìn thấy toàn cảnh thành phố Tuy Hòa ở phía dưới. Đang có tiếng nhạc sập sình ở phía xa là do ban nhạc họ đang thử âm thanh để mà cứ mỗi tối thứ bảy hàng tuần sẽ có cái chương trình biểu diễn văn nghệ về Phú Yên ở ngay núi Nhạn á. Đây, mình có thể nhìn thấy toàn bộ thành phố Tuy Hòa. Các bạn có thể thấy là đây là một cái cánh cửa giả này, bên đây có cánh cửa giả, ba mặt là ba cánh cửa giả và phía mé bên kia sẽ có một cánh cửa để mà vào một cái kiểu như là một cái điện thờ trong đó. Thờ bà Thượng Định Chúa Thiết Anna Diễn Ngọc Phi vào thời Hậu Lê thì phải. Hồi xưa tới giờ qua sự tàn phá của chiến tranh thì tháp đã bị hư hỏng rất là nhiều. Sau này thì chính quyền cũng đã trùng tu và phục dựng lại nguyên gốc. Cho nên các bạn thể thấy là sự khác biệt giữa những cái phần gạch cũ và gạch mới. Những cái phần phục dựng sau này nè, các cái kỹ sư nhà khoa học phải dùng một cái loại hồ vữa đặc biệt của người Nhật để mà phục dựng, chứ vẫn chưa tìm được chính xác cái loại keo, loại hồ hồi xưa mà người Chăm đã dùng để xây nên những cái ngôi tháp Nhạn, tháp Bánh Ít, tháp Chăm là gì cả. Và ở phía trên đỉnh thì sẽ có một cái hình, một cái linh vật, Linga. Linga là cái phần của người đàn ông á, bằng đá ở phía trên đỉnh. Bây giờ mình đang ở một quán chuyên bán về các món cá ngừ đại dương, rất là đông ở đây. Mọi người có thể nhìn thấy một vòng này, rất là đông người đang ăn ở trong này. Và quán kiểu giống như là một quán nhậu gia đình lề đường thôi, cho nên hơi chỗ ngồi nó sẽ hơi bất tiện một xíu. Mình kêu 3 món, một món là mắt cá ngừ hấp, một món là cá ngừ sống ăn với là mực tạt, và một món là lòng cá ngừ xào. Bây giờ thì 2 trong 3 món của mình đã được mang ra rồi. Trước mắt thì mình sẽ ăn trước cái phần là mắt cá ngừ hấp đã, tại vì mắt cá ngừ phải ăn nóng, để nó nguội xíu nó sẽ bị tanh mất. Thông thường người ta sẽ để vào trong một cái thố sành như vậy nè, mục đích cũng là để cái thố sành nó nóng, nó giữ nóng được lâu thì cái món cá này nó sẽ không tanh. Các bạn sẽ thấy ở phía trong có rất là nhiều hành lá, ớt và rất là thơm nha, có thơm thoang thoảng mùi thuốc bắc trong này nữa. Và mình sẽ lấy cái phần mắt cá lên cho mọi người xem này. Đây, mắt cá ngừ, ở trong đây còn có một miếng thịt cá ngừ nữa. Phần mắt cá ngừ đã được làm rất là kỹ rồi, nó đã không có còn kiểu hình dáng đáng sợ. Thông thường mắt cá ngừ sẽ ăn kèm với cái phần mà rau cải và rau thơm bên đây. Mình sẽ húp trước cái phần nước hấp trong đây. Nhìn khá là béo nha. Rất là thơm và không hề có mùi tanh. Cái mùi nó thoang thoảng cái vị thuốc bắc nữa. Nước rất là ngọt, không phải là ngọt đường đâu mà là ngọt cái vị cá. Mình sẽ ăn thử cái phần thịt cá ở trong mắt này. Tại vì thật sự mà nói mình rất là sợ ăn mắt cá hay mắt bất cứ loại động vật nào mình rất là sợ. Mà hôm nay đánh liều ăn thử món này tại vì nghe bảo là đây là đặc sản của Phú Yên rất là ngon. Mình sẽ lấy một phần thịt cá trong này ra. Còn rất là nóng và nóng hổi luôn á. Đây nó. Anh nhận đây là gì
Đầu tiên ăn vào á rất là béo, và phần mắt cá nó rất là dai và nó có cái từng sớ thật thịt đó, mà không hề bị tanh, cảm giác rất là béo và thơm những cái mùi một xíu mùi thuốc bắc và rất là nhiều gia vị trong này. Và nó có cái độ cay cay nhẹ nhẹ của ớt nữa. Cái phần mắt cá ngừ hấp này còn gọi là đèn pha đại dương, cái tên rất là dễ thương á, và thường làm cái món này rất là cực và rất mất nhiều thời gian. Đầu bếp á, người ta mang mắt cá ngừ về phải rửa qua rượu nè, nước muối nè, lấy cái chỉ máu trong mắt ra và sử dụng rất là nhiều gia vị cũng như là một số loại thuốc bắc để mà khử cái mùi tanh đi. Cho nên để mà làm được cái phần mắt cá ngừ như vậy mà không bị tanh mà vẫn còn giữ được cái mùi vị tự nhiên của cá là một điều rất là kỳ công. Mình có thể bỏ một xíu rau cải và rau thơm ở đây. Trong đây vẫn còn rất là nóng vì cái thố bằng sứ này giữ nóng rất là lâu. Cái phần rau cải này, cái vị hăng hăng của nó sẽ giúp cho mắt cá ngừ đỡ tanh hơn. Và mình sẽ lấy một phần mắt cá kẹp với cái rau cải này. Đúng là sau khi kẹp với rau cải á, thì cái vị hăng hăng của rau và vị thơm của các loại rau thơm nó át đi cái mùi của cá ngừ. Mặc dù cá ngừ không có tanh lắm đâu, nhưng mà khi mà có rau như vậy ăn nó sẽ dễ ăn hơn rất nhiều. Thì ra hồi xưa đến giờ mình rất là ám ảnh những cái loại mắt cá hay mắt heo mình không bao giờ ăn đâu. Nhưng mà do cái món cá ngừ, mắt cá ngừ hấp của Phú Yên rất là nổi tiếng, cho nên hôm nay mình mới muốn ăn thử một lần. Thì ăn xong thấy nó cũng ngon thiệt. Cái nước hấp cá thì rất là ngọt và rất là béo, cái vị mà mỡ của cá nó tiết ra. Và các bạn đừng có sợ cái món này lạnh bụng, tại vì họ bỏ vào đây rất là nhiều gia vị và ớt nên nó sẽ cay cay nồng nồng. Món thứ hai mà mình sẽ giới thiệu với mọi người là món cá ngừ đại dương sống ăn với mù tạt. Ở đây thì họ dùng một loại là họ dùng cái cá ngừ đông lạnh á, nên mình thấy nó hơi bị, đáng lẽ quán nên đã đông trước rồi hãy mang ra cho khách thì nó sẽ đẹp mắt hơn. Còn đây thì khi mà mang ra cái miếng cá nó vẫn còn đóng băng như vậy, cho nên nhìn nó sẽ không có được đẹp mắt cho lắm. Mình sẽ ăn thử miếng cá không trước, sau đó sẽ dùng miếng cá này cuốn vào trong rau cải và ăn. Có hai cách ăn tùy vào mọi người. Mình sẽ lấy một miếng cá còn sống này. Vì cá đông lạnh á, nên khi rã đông ra thì nó bị bể ra từng miếng như vậy, sẽ không còn được đẹp mắt nữa. Kẹp với một xíu gừng và chấm vào trong cái mù tạt. Hoàn toàn là cá ngừ tươi. Khi mà ăn chung với mù tạt, cái mùi nồng của mù tạt và cái vị gừng á, nó làm cho mình chẳng có thấy bị tanh hay là gì cả, rất là dễ ăn. Chỉ có một điều là nó hơi bở là vì khi mà đông đá như vậy, rã đông ra thì thịt cá nó bị rời ra mất, nên nó mất đi cái độ dai của thịt cá mất. Mình sẽ cuộn một xíu lá cải này với lại cái cá ngừ, rau thơm nè, bỏ một xíu cà chua và đậu phộng lên trên. Sau đó sẽ bỏ một lát cá ngừ và một xíu gừng, rồi cuốn lại. Cái món này á, món cá ngừ sống này mình khuyên các bạn nên ăn cá ngừ không, đừng có nên cuốn vào. Vì khi cuốn vào như vậy cái vị nồng của rau cải và cái vị của rau thơm á, nó sẽ làm mất đi cái vị cá ngừ mất rồi. Cho nên bạn nào mà không ngại ăn cái cá ngừ sống hay đã quen ăn sashimi rồi á, thì ăn cá ngừ không như vậy chấm với mù tạt nó đã rất là ngon rồi. Ở đây mình có kêu thêm một cái phần nữa là phần lòng cá ngừ xào. Ở trên đây rất là nhiều, một cái này là dĩa nhỏ cho một người thôi, nhưng mà các bạn có thấy rất là nhiều cá ở trên này. Và ở trên đây có một số hành lá xào khá là đơn giản á, hành lá, hành tây.
Mình sẽ ăn thử một miếng xem như thế nào. Con cá rất là giòn nha, không hề bị dai mà kiểu giòn giòn. Miếng bên đây trong đây có xào thêm cái phần bụng cá nữa, cho nên có những miếng rất là béo và bùi. Một dĩa như vậy rất là nhiều, đây là dĩa cho một người ăn mà không hiểu tại sao quán lại làm nhiều như vậy. Chắc là mình sẽ kêu thêm một ít cơm hoặc một ít cháo gì đó để ăn chung với đây cho nó no bụng luôn. Và bạn nào mà có đến Phú Yên á mà muốn ăn những cái món liên quan tới cá ngừ đại dương thì có thể ghé quán này. Thứ bảy chủ nhật cuối tuần thì quán sẽ hơi đông nha, và cái chỗ ngồi sẽ kiểu hơi bình dân, cho nên và nó kiểu hơi ồn kiểu quán nhậu á, nên bạn nào mà thích yên tĩnh thì chắc là quán này sẽ nên cân nhắc. Bây giờ thì mình sẽ ăn tiếp bữa ăn của mình đây, xong rồi sẽ đi một vòng ra ngoài biển Phú Yên bên đây và quay trở lại khách sạn vậy nha. Bây giờ là 9 giờ tối và mình đang ở Tháp Nhạn, trên ngọn núi Nhạn của thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên. Ôi, người ta dẹp hết mấy cái ca múa nhạc chiều nói rồi. Nè, mấy cô lớn ngồi ở đây, mấy đứa nhỏ đứng sau lưng. Chứ ai cho ngồi mà đòi ngồi, mấy cô lớn ngồi đứng Ban đêm các bạn mà lên trên đỉnh núi Nhạn có thể nhìn được toàn cảnh thành phố Tuy Hòa về đêm rất là đẹp. Bây giờ mình sẽ đi bộ về lại khách sạn để nghỉ ngơi đây. Bây giờ là khoảng 9 giờ mấy ở Tuy Hòa rồi. 9 giờ rưỡi là Tháp Nhạn sẽ đóng cửa và không có nhận khách tham quan nữa. Ở trên đây buổi tối rất là mát và mọi người có thể nhìn được toàn cảnh thành phố Tuy Hòa vào ban đêm, rất là thích. Hồi nãy mình đến trễ quá, đến sớm một xíu để sẽ coi được văn nghệ vào cuối tuần thứ bảy và những ngày rằm á. Ở đây sẽ có biểu diễn văn nghệ và những cái loại hình nghệ thuật về Phú Yên. Đấy, vậy nha. Hẹn gặp lại các bạn vào ngày mai. Nhớ bấm đăng ký để ủng hộ mình nha. Bye bye. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.